chào các bạn đã đến với video của Top Khám Phá. Chiếc bánh mì giòn rụm thơm phức đã trở thành món ăn quen thuộc suốt nhiều thập kỷ, gắn bó với nhiều thế hệ người Việt. Từ sáng sớm đến đêm muộn, từ ngõ ngách nhỏ cho tới đường lớn, từ dọc miền Bắc cho tới miền Nam, đâu đâu cũng có sự xuất hiện của bánh mì. Được đánh giá là món ăn đường phố ngon nhất Việt Nam, chiếc bánh mì tuy nhỏ nhưng lại chứa đựng niềm tự hào vô cùng lớn của người dân nước Việt. Tuy nhiên, những bí mật về bánh mì thì không phải ai cũng biết, và video hôm nay Top Khám Phá sẽ mang đến những thông tin thú vị về bánh mì, nét văn hóa đặc trưng của ẩm thực Việt. Tuy được xem là một trong những món ăn đường phố ngon nhất tại Việt Nam, nhưng bánh mì lại có nguồn gốc xuất xứ từ châu Âu xa xôi. Dù khá nhiều người không thừa nhận điều này, nhưng xét một cách công bằng thì bánh mì ban đầu chưa được mang quốc tịch Việt Nam. Năm 1859, chiếc bánh làm từ bột lúa mì của phương Tây đã theo chân quân đội Pháp tràn vào thành Gia Định. Bánh mì ngày ấy vẫn còn tây, đặc ruột và vỏ chưa giòn như bây giờ. Mãi đến khi chính quyền quyết định cung cấp khẩu phần ăn tiêu chuẩn bao gồm bánh mì và sữa tới các trường tiểu học, bánh mì Việt Nam mới có bước thay đổi đầu tiên so với công thức nguyên mẫu. Bánh baguette, mẹ đẻ của bánh mì, thường được nướng bằng củi và mỗi mẻ chỉ có khoảng 7 đến 10 cái, không đủ để cung cấp số lượng lớn cho các trường học. Và thế là năm 1970, những lò nướng bằng gạch cao ngất đã được nhập về từ Nhật, cho phép nướng một lúc hàng chục chiếc bánh mì. Bánh baguette khá dài với lớp vỏ cứng màu vàng sậm. Người phương Tây trong một bữa tiệc thường cắt nó ra thành nhiều khúc nhỏ, dùng để chấm với nước súp, cà ri hoặc là ăn không. Trải qua quá trình học hỏi, kết hợp với những nguyên liệu sẵn có trong nước, mẻ bánh mì An Nam đầu tiên chính thức ra lò. Cũng từ đây mà cây đại thụ của ẩm thực Việt Nam mọc ra một nhánh hoàn toàn mới. Bánh mì sau khi được làm quen một thời gian thì được gọi với cái tên là cơm tay cầm, tức là không ăn cơm bằng chén, đũa mà cầm trên tay. Bánh mì trở thành một phần của đời sống. Không phải như thức ăn nhanh vẫn thường gắn với những thành phố phát triển và dòng người cần lao gấp gáp. Bánh mì đi qua cả miền nông thôn lẫn thành thị, nằm trong tuổi thơ của những đứa trẻ. Bữa ăn vội trên tay lái bác xe ôm, trong cặp của các cô cậu sinh viên và còn nhiều hơn thế. Nếu một bộ phận dư luận còn săm soi và chưa công nhận đây là món ăn truyền thống của người Việt Nam, thì các bạn có thể nhìn ngay sang món khoai tây chiên kiểu Pháp French fries, có mặt trong hầu hết các chuỗi ăn nhanh nổi tiếng của Mỹ như McDonald's, KFC, Popeyes, Wendy's. Người Mỹ đã biến ẩm thực du nhập từ nước ngoài thành của văn hóa bản địa và làm cho thế giới phải công nhận. Các thực phẩm bên trong của một ổ bánh mì Việt Nam thường khác biệt tùy theo vùng miền, bao gồm 3 nhóm chủ yếu: các loại thịt, các loại rau và nước sốt, gia vị. Có 2 cách ăn phổ biến, một là kẹp nhân vào bên trong và cách thứ hai là bẻ từng miếng nhỏ để ăn với thức ăn bên ngoài như bánh mì chảo hoặc chấm vào các loại nước sốt. Hải Phòng hay Đà Nẵng còn nổi tiếng với bánh mì que. Đây là loại bánh mì nhỏ bằng 2 ngón tay, dài và được phết pate, có chút mỡ béo ngậy bên trong, thêm sốt hấp bằng chưng với dầu ăn cay nồng đầu lưỡi. Một điều đặc biệt khi thưởng thức món ăn này đó là thực khách rất dễ dàng lựa chọn một thức uống đi kèm. Có thể là sữa tươi, sữa đậu nành, nước hoa quả hay còn đơn giản tới mức thức uống đó có thể là trà đá, trà chanh. Theo đánh giá của một số báo chuyên về ẩm thực của Mỹ, thì bánh mì kẹp thịt của những cửa hàng người Việt là món ăn có hương vị và đặc điểm tương phản. Vỏ ngoài giòn rụm nhưng ruột bên trong lại xốp mềm, còn nhân bánh vừa đậm đà lại vừa cay nồng. Một nghiên cứu khá lý thú của các chuyên gia khoa học thực phẩm tại Đại học Leeds, Anh, thì kết cấu miếng thịt và độ giòn khi mới cắn còn thú vị hơn mùi vị của miếng thịt kẹp trong bánh. Thay vì được dịch sang tiếng Anh thì cụm từ bánh mì đã vinh hạnh là một trong 3 từ ngữ Việt Nam có trong dữ liệu từ điển Oxford, cùng với phở và áo dài. Tất cả đã đủ để chứng tỏ độ nổi tiếng và sức hút khó cưỡng của món ăn này. Báo giới công nhận rằng bánh mì kẹp của Việt Nam là một trong những thức ăn đường phố ngon nhất thế giới. Bài viết Những món ăn đường phố ngon nhất thế giới trên tờ Guardian tháng 12 năm 2012 có viết: một bí mật ít được biết đến là bánh sandwich, bánh mì ngon nhất thế giới không phải được tìm thấy ở Rome, Copenhagen hay thậm chí là thành phố New York, mà trên các đường phố của Việt Nam. Nó bắt đầu với một baguette nhẹ nướng trên than, sau khi phết một chút mayonnaise và một lát của pate, vỏ giòn là đầy thịt, rau giòn ngâm với các loại thảo mộc tươi. Sau đó, nó thường được thêm gia vị với một vài giọt nước tương và gia vị ớt cay. Năm 2014, Andrea Nguyễn xuất bản cuốn sách The Bánh mì Handbook Recipes for Crazy Delicious Vietnamese Sandwich được National Public Radio nêu danh là một trong những sách dạy nấu ăn tốt nhất trong năm.
Với sự trợ giúp của Andrea Nguyễn, đầu bếp Robin Eckhart đã có một chuyến du hành khảo sát tại thành phố Hồ Chí Minh để xác định những địa chỉ bán bánh mì thịt ngon nhất và sau đó viết bài Đi tìm bánh mì ngon nhất Sài Gòn trên trang mạng Eating Asia. Ngày 10 tháng 11 năm 2017, trong dịp đến Việt Nam, Thủ tướng Úc Malcolm Turnbull đã cùng với đầu bếp gốc Việt Love Nguyễn đi bộ và ghé vào dùng bánh mì tại một tiệm bánh mì Đà Nẵng. Trải nghiệm của một phóng viên CNN về bánh mì ở Hội An. Ở Việt Nam, bạn có thể hòa mình vào không khí yên bình của phố cổ Hội An, đi dạo, đạp xe hay thuê một chiếc xích lô để chậm chậm thưởng thức nhịp sống của nơi đây. Nhưng nhiệm vụ quan trọng nhất của tôi là nhất định phải tìm ăn món bánh mì trứ danh ở Hội An. Với tôi, đó là món ăn tuyệt vời nhất nơi đây, thậm chí là nhất thế giới. Thời gian gần đây, những thông tin và hình ảnh về chiếc bánh mì Việt Nam bất ngờ được chia sẻ rộng rãi trên nhiều trang mạng xã hội. Cụ thể, việc được xem là nguyên nhân sâu xa của những chia sẻ này là do một số du khách Hàn Quốc tại một khu cách ly tại Đà Nẵng đã cảm thấy không hài lòng khi được phục vụ món bánh mì trong bữa sáng. Những người này xem bánh mì như một món ăn tạm bợ và gọi là những mẩu bánh mì. Điều này khiến cho nhiều người cảm thấy rất oan uổng cho chiếc bánh mì, bởi trên thực tế thì bánh mì Việt Nam thật sự đã nổi tiếng ở nhiều nơi trên thế giới. Giữa tâm điểm của những câu chuyện như vậy thì dù chẳng phải là món ăn cầu kỳ hay độc đáo, người Việt Nam ta vẫn dành một tình cảm đặc biệt cho bánh mì. Người ta nghĩ đến chuyện làm bánh mì Thanh Long để giải cứu nông dân làm lụng vất vả và đã có những dòng người đứng xếp hàng dài để mua. Trước đây, bộ trang phục bánh mì của Việt Nam qua phần trình diễn của Hoa hậu Hơ Hen Nie đã được một trang fanpage của Hoa hậu Hoàn vũ Thế giới năm 2018 chọn là một trong 4 trang phục hấp dẫn nhất. Đưa hình ảnh Hoa hậu Hơ Hen Nie của Việt Nam trong bộ váy bánh mì, fanpage này giới thiệu trang phục dân tộc bánh mì của Việt Nam hay bánh mì Việt Nam là món ăn nhanh nổi tiếng nhất đối với người dân địa phương. Khách du lịch tại Việt Nam đã cũng rất quen thuộc với món ăn độc đáo này. Bánh mì rất ngon miệng và giá của nó rẻ đến nỗi tất cả mọi người, từ nghèo đến giàu, đều có thể mua được. Với ẩm thực Việt Nam nói riêng, nếu phở đại diện cho món ngon cầu kỳ thì bánh mì đích thị là món ăn nhanh gọn, xuất hiện quanh năm suốt tháng trong đời sống người Việt. Thế nhưng món điểm tâm tưởng chừng như là xoàng xĩnh quen thuộc ấy lại có sức lan tỏa nhiều hơn bất cứ đặc sản nào. Và còn rất nhiều điều thú vị đang chờ các bạn khám phá ở những video tiếp theo của Top Khám Phá. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại!